Rồi, bây giờ mình sẽ bắt đầu ha. Ờ, mình sẽ tham khảo một vài cái chu kỳ mà trước đây anh Khoa đã làm, cũng như một số bạn trong làm chung đã làm giúp anh. Đây là những cái chu kỳ mà đã được đưa vào sản xuất, có nghĩa là nó có chất lượng vừa đủ để chúng ta tham khảo. Anh cũng sẽ phân tích hai cái là loop và cycle. Cũng giống như trên là anh nói, nó sẽ khác nhau. Loop là một cái chuyển động, nó lặp đi lặp lại, nó thường gọi là vòng lặp, tức là nó không khi mình làm thì nó có đầu và cuối, nhưng mà khi mà chuyển động thì mình không có xác định được chỗ nào đầu và cuối, nó cứ quay mãi. Được áp dụng cho một cái loại kiểu như là chu kỳ bước đi, hoặc là một kiểu nhào lộn, mình khó biết được cái chỗ nào là bắt đầu. Chỉ có vô mở trong Cinemaia mình mới thấy được cái điểm bắt đầu của nó thôi, đó là frame số 1, còn không bình thường thì mình thấy nó hoàn toàn trơn láng. Đó là vòng lặp, còn gọi là loop tiếng Anh. Cái thứ hai là cái chu kỳ dễ hơn. Anh thấy nó chu kỳ thì nó dễ làm hơn, tức là thực tế mình chỉ làm một cái, giống như anh đã nói phần trước, là nó sẽ một cái tư thế nghỉ ở đầu tiên và một cái tư thế nghỉ ở cuối cùng, hai cái copy lại, nó giống nhau rồi, ở giữa nó làm gì làm, nó là một chu kỳ. Trong game thì người ta thường sử dụng cả hai. Sau đây anh sẽ giới thiệu hai cái đó cho các bạn xem để mình cùng phân tích. Khi mà xem xong rồi thì phần cuối của chương trình thì anh sẽ tự thực hiện một cái diễn xuất, mà trong đó anh sẽ bấm giờ để mình biết có thể là mình thực hiện được một cái chu kỳ giống như anh đã làm thì nó mất bao nhiêu thời gian. Tại vì nhiều khi nói trời ơi, cái này đã làm sẵn rồi, đã được chỉnh sửa, đã được rất người tham gia xong mới ra được cái chu kỳ đó, thì đem đi đánh giá cho một cái công đoạn sản xuất thì nó không công bằng. Có nghĩa là người ta yêu cầu mình 1 giây đồng hồ mình sẽ làm được 30 hình, thì ổng nói vậy nhưng mà thực tế thì đưa ổng chưa chắc làm được. Tại vì thôi với anh sẽ làm một cái test thử năng lực của anh luôn, tức là anh có thể làm một cái chu kỳ đó khoảng bao lâu thì xong ha. Đây là một cái cú chặt xuống đi ha, tạm thời là một cú chặt xuống, nghĩ gì cho nó dễ. Tức là các bạn sẽ không có theo dõi, mất thời gian lâu để theo dõi cách anh làm. Anh đoán chừng là theo tốc độ của anh thì anh làm cái bài đó thì ngày trước thì làm tới mấy ngày, sau này giỏi hơn chút thì anh làm khoảng chừng 2 ngày ví dụ, rồi cái giỏi hơn nữa thì làm 1 ngày xong. Có vài chu kỳ thì làm cái vài tiếng đồng hồ xong thôi, tại vì nó quá dễ, giống như là bị đánh bật ra là nó thực tế nó rất là dễ. Cho nên là anh cũng mong muốn là các bạn nếu mà đã có tham gia vô animation rồi thì là mình sẽ xác định cái năng suất làm việc của mình và bảo đảm cái tính chuyên nghiệp cao ở trong đó, để mình có thể trả lời cho khách hàng mình trong rất là nhiều trường hợp tương tự, có thể trả lời là được hay không, và là tốn bao nhiêu thời gian cho cái công đoạn sản xuất đó. Bây giờ bắt tay vô thử ha. Rồi, let's go.